Đôi khi trong thánh chức, chúng ta gặp những người không nói tiếng của mình. 有什么事吗？ Nếu có một con robot giúp chúng ta thông dịch thì hay biết mấy. 很高兴认识你。 Chúng ta không thể dùng máy để nói. Nhưng chúng ta có thứ tốt hơn, JW Language. Con có thể dùng cái này để học nói chuyện. Bước 1, hãy chọn ngôn ngữ của mình. Bước 2, chọn ngôn ngữ con muốn học. Tìm mục kỹ năng rao giảng. Con cần cái nào? Dạ, chào hỏi và giới thiệu. Giỏi, vì chúng ta cần biết cách chào họ. Vậy hãy xem cái này. 很高兴认识你。 Ôi, tuyệt cứu mèo. Con có thể nói với người Hoa rồi. Cùng đi thánh chức thôi. 有什么事吗？ Ni hảo. Hân cao xin rừng shiny. Wow！进来，进来。